If you are a Vietnamese living abroad, a foreigner who wants to learn Vietnamese, or you know some basic Vietnamese and look forward to learning more, the Vietnamese program Hello Vietnam is for you. In the previous episode of Xin Chào Vietnam, we discovered a beautiful flower valley and took photos with different kinds of flowers. This time, let's continue our journey with Kana and Linh to experience a Vietnamese tradition, marinating lotus tea. And we learn about the phrases trước đây, trước kia, hồi ấy, hồi trước, ngày trước. Konnichiwa, xin chào. Mình tên là Onishi Kana. Mình đến từ Hiroshima, Nhật Bản. Mình sang Việt Nam được 2 năm rồi. Từ khi ở Nhật Bản, mình đã tìm hiểu về văn hóa Việt Nam và quyết định sẽ sang đây học tập. Hiện giờ mình đang là sinh viên năm thứ 2 khoa Việt Nam học, Đại học Hà Nội. Ngoài giờ học, mình còn có một công việc đóng tên là biên dịch tiếng Nhật nữa. Mình rất hài lòng với cuộc sống ở đây. Người Việt Nam rất thân thiện và dễ nói chuyện. Đặc biệt, mình rất thích chinh phục tiếng Việt. Mình yêu Việt Nam. Việt Nam ơi, daisuki! Thật may mắn em đến Việt Nam đúng vào mùa sen. Lần đầu tiên em được nhìn thấy hoa sen, em đã thích lắm rồi. Không chỉ được ngắm hoa đâu nhá, hôm nay chị sẽ còn đưa Kana đi trải nghiệm ướp trà sen nữa. Chị vẫn nhớ hồi nhỏ thì ông bà chị hay uống trà sen. Hồi ấy chị đã rất ấn tượng với hương thơm của loại trà này rồi. Chị làm em hồi hộp quá. Vậy hai chị em mình cùng đi nhé. The art of embalming tea in lotus is a unique feature in Vietnamese culture. To have a good aroma, people often choose lotuses that have nearly blossomed. Then, they gently open the petals to reveal the pistil, pour the dried tea in, put the petals back in place, and finally wrap the flower with a lotus leaf. Cô ơi, việc ướp trà trước kia có gì khác so với bây giờ ạ? Trước đấy ướp sen ấy, có cầu kỳ lắm. Từ 3-4 giờ sáng người ta có thể đi thuyền ra ngoài đầm sen ấy. Bây giờ đấy, thời đại hiện đại thì bọn cô làm nó cũng đơn giản hơn. Thì bọn cô lấy những cái bông sen tươi này ở trên đầm hái về, làm trà như này, sau rồi ngâm tắm 24 tiếng. Hello and welcome back here to our studio of Xin Chào Vietnam or Hello Vietnam. This is where you can learn Vietnamese through cultural experiences. So our friend Linh and Kana have had wonderful experiences with lotus. I think you may notice the phrases trước đây, trước kia, hồi ấy or ngày trước repeated many times in their conversation. Hồi ấy chị đã rất ấn tượng với hương thơm của loại trà này rồi. Trước đấy ướp sen ấy,
có cầu kỳ lắm. The phrases trước đây, trước kia, hồi ấy, ngày trước are often used to refer to a period of time in the past. In a conversation, these phrases are often put at the beginning of the sentences. The general structure of a sentence with the phrases is as follows. Trước đây, trước kia, hồi ấy, or ngày trước, clause. For example, number 1. Trước đây bà ấy rất gầy và yếu, bây giờ bà ấy đã khỏe mạnh hơn nhiều. Number 2. Ngày trước, chỗ này là công viên. Number 3. Hồi trước tôi học tiếng Việt ở Hàn Quốc. Number 4. Ngày nhỏ tôi sống ở nông thôn. Hồi ấy cuộc sống ở nông thôn còn rất nhiều khó khăn. Now, all the phrases used refer to an unspecific period of time in the past and often stand at the beginning of the sentence. However, there are certain differences among them. Phrases such as trước đây, trước kia, hồi trước, or ngày trước are basically the same and interchangeable. Phrase hồi ấy often stands after another sentence to indicate a period of time in the past that was previously mentioned. For example, trước đây tôi làm việc ở công ty Samsung. You can also say trước kia, hồi trước, or ngày trước tôi làm việc ở công ty Samsung. The meaning are all the same. Number 2. 7 năm trước, chúng tôi đã đi du lịch Sapa. Hồi ấy Sapa chưa có cáp treo nên chúng tôi phải đi bộ. In this case, the phrase hồi ấy refers to 7 years ago. Tìm hiểu xong về việc ướp trà rồi thì bây giờ chị sẽ mời Kana thưởng thức món xôi sen nhé. Hồi trước em mới được ăn xôi lạc, xôi đỗ xanh. Hôm nay em mới biết đến món xôi sen. Món xôi xanh này không chỉ ngon mà còn đẹp nữa nhỉ? Ngày trước những món ăn từ sen vốn là đặc trưng của ẩm thực cung đình Huế. Bởi vậy nên việc trang trí những món ăn cũng rất cầu kỳ. Việc nấu xôi sen này chắc mất công lắm nhỉ? Hồi ấy các cụ dùng bếp củi để đổ xôi nên sẽ mất nhiều thời gian và công sức hơn. Còn bây giờ thì việc nấu xôi đã đơn giản hơn nhiều rồi. Dishes from lotus are diverse. Lotus can be used to make main course dishes such as steamed chicken in lotus leaf, lotus root salad, and lotus rice. I myself believe that Ling and Kana have had a wonderful day. Now let's continue learning the phrases trước đây, trước kia, hồi ấy, and ngày trước. Hồi trước em mới được ăn xôi lạc, xôi đỗ xanh. Ngày trước những món ăn từ sen vốn là đặc trưng của ẩm thực cung đình Huế. Hồi ấy các cụ dùng bếp củi để đổ xôi nên sẽ mất nhiều thời gian và công sức hơn. To better understand how to use these phrases of trước đây, trước kia, hồi ấy, and ngày trước, let's do some exercises. Exercise number 1. In the following sentences, which statement is correct and which is not? Number 1. Trước đây, ông bà tôi sống ở thành phố. Number 2. Trước khi, tôi học tiếng Việt ở Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội. Number 3. Hồi trước, anh ấy là luật sư. Number 4. Trước hết, họ học cùng lớp, bây giờ họ học khác lớp. Number 5. Tôi mua mảnh đất này cách đây 15 năm rồi. Hồi nãy, giá đất không cao như bây giờ.
Have you finished with all the answers? Let's check this out. The first sentence is correct. Trước đây, ông bà tôi sống ở thành phố. The second one, trước khi tôi học tiếng Việt ở Đại học Ngoại ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội. This is incorrect. In this case, we must use trước đây instead of trước khi. Number 3, hồi trước anh ấy là luật sư. This is correct. And in the fourth sentence, the phrase trước hết should not be used. Trước hết họ học cùng lớp, bây giờ họ học khác lớp. In this case, we must use trước kia instead. So we have trước kia họ học cùng lớp. The fifth sentence is another incorrect one. Tôi mua mảnh đất này cách đây 15 năm rồi. Hồi nãy giá đất không cao như bây giờ. We cannot say hồi nãy in this case. It must be hồi ấy. So we have tôi mua mảnh đất này cách đây 15 năm rồi. Hồi ấy giá đất không cao như bây giờ. Let's move on to the second exercise. Please fill in the blank with one of these phrases. Trước đây, hồi ấy, trước nhất, trước kia, ngày trước, hồi trước, and trước tiên. Number 1. Khi tôi 10 tuổi, tôi sống ở Nhật Bản. Bố tôi làm việc cho công ty Toyota ở Nhật Bản. Number 2. Khi còn là học sinh phổ thông, tôi rất chăm học. Number 3. Họ không thích nhau, bây giờ họ lại thân nhau. Number 4. Bạn làm việc ở đâu? Number 5. Ở Hà Nội có ít xe máy và ô tô. Bây giờ Hà Nội có nhiều xe máy và ô tô nên tắc đường nhiều hơn. And here are our answers. Number 1. Khi tôi 10 tuổi, tôi sống ở Nhật Bản. Hồi ấy, bố tôi làm việc cho công ty Toyota ở Nhật Bản. Number 2. Ngày trước, khi còn là học sinh phổ thông, tôi rất chăm học. Number 3. Hồi trước, họ không thích nhau, bây giờ họ lại thân nhau. Number 4. Trước kia, bạn làm việc ở đâu? Number 5. Trước đây, ở Hà Nội có ít xe máy và ô tô nên ít khi tắc đường. So today we have learned how to use the phrases trước đây, trước kia, hồi ấy, hồi trước, ngày trước. These phrases are used to indicate an unspecific period of time in the past. In a conversation, these phrases are often found at the beginning of a sentence. And here is how you use them in a sentence. Trước đây, trước kia, hồi ấy, hồi trước, clause. These phrases are technically the same except for the phrase hồi ấy, which is placed after another sentence and used to refer to the time mentioned in that sentence. And that is the end of this episode of Xin chào Vietnam or Hello Vietnam. Hope that you have interesting time learning Vietnamese with us. Thank you so much for tuning in and goodbye for now.